Kỹ năng đầu tiên của Moren là súng thần công. Moren tăng tốc chạy, đồng thời nhận thêm giáp và kháng phép. Các đòn đánh thường đồng thời sẽ làm mới thời gian duy trì hiệu ứng. Đòn đánh thường đầu tiên sau khi kích hoạt sẽ bắn ra 2 viên đạn gây sát thương vật lý.